Xin chào mọi người đến với anh Minh Review. Cuối tập 338, sau khi lập xong thiên đạo thệ ngôn, huyết thủ vương đang định động thủ để phá vỡ quan cầu, thì đúng lúc này có mấy đạo thân ảnh từ ngoài thông đạo lao vào. Nhận thấy người đến đều là võ vương của 7 đại vương triều, làm cho huyết thủ vương nhất thời ngây ra, sau đó hắn liền quay sang nhìn Tần Trần tức giận nói, tiểu tử, có phải ngươi đã sớm biết mấy người này đến đây, thế nên mới bày ra cái thiên đạo thệ ngôn cùng chung mối thù hợp sức kháng địch đúng không? Giờ phút này biết mình bị lừa, làm huyết thủ vương vô cùng tức giận, trong đầu hắn liền hiện lên ý định quay sang hợp tác với đám võ vương kia để đối phó với Tần Trần. Thế nhưng ý nghĩ này vừa ra, thì hắn đã cảm nhận được một cổ lực lượng kỳ lạ dâng lên, phảng phất như muốn đem võ đạo ý chí của bản thân nghiền nát ra vậy. Cảm nhận được điều này làm huyết thủ vương kinh hãi không thôi, hắn không ngờ tới, thiên đạo thệ ngôn thế mà lại tồn tại thật, làm hắn vội vàng bỏ cái ý định này đi luôn. Về đám võ vương kia, vừa tiến vào đại điện đã thấy huyết thủ vương cùng Tần Trần đứng chung một chỗ, làm cả đám nhất thời không hiểu chuyện gì đang xảy ra, chẳng phải đại càn vương triều cùng với Tần Trần có thù oán hay sao, thế nhưng lúc này huyết thủ vương lại cùng tiểu tử này đứng chung một chỗ, giống như đang hợp tác với nhau vậy. Trong khi mấy tên võ vương này còn đang ngây người suy nghĩ, thì ở bên cạnh, Hoành Vô Kỵ đột nhiên gào lên quát lớn, tiểu tử thối, ngươi chính là tên đã giết chết nhi tử Hoành Thiên Kiêu của ta, hôm nay ta phải đem ngươi chém thành muôn mảnh. Lời nói vừa dứt, kinh khủng sát ý trên người Hoành Vô Kỵ liền bạo phát, thân hình liền lao ra hướng Tần Trần đánh tới. Huyết thủ vương thấy vậy thì trong lòng cười lạnh không thôi, chỉ cần Hoành Vô Kỵ giết chết Tần Trần, thì cái thiên đạo thệ ngôn chết tiệt kia cũng sẽ được giải trừ. Thế nhưng vui mừng chưa được bao lâu, thì huyết thủ vương đã thấy Tần Trần nhìn sang, rồi bắt hắn đi hộ pháp rồi. Nghe Tần Trần nói vậy, làm sắc mặt huyết thủ vương trầm hẳn xuống, thiên đạo thệ ngôn đã lập, hắn biết bản thân không thể làm trái lời Tần Trần được, cắn chặt răng, thân hình hắn vội vàng lao ra chắn trước người Tần Trần, mạnh mẽ đánh ra một quyền, trấn cho Hoành Vô Kỵ lui lại sau mấy bước. Ổn định lại thân hình, Hoành Vô Kỵ ngẩng đầu lên nhìn huyết thủ vương, hắn không thể ngờ tới, huyết thủ vương vậy mà lại thay Tần Trần xuất thủ. Trong cơn tức giận, Hoành Vô Kỵ gầm lên quát lớn, huyết thủ vương, ngươi làm cái gì thế? Tên này đã giết chết nhi tử Hoành Thiên Kiêu của ta, nếu hôm nay ngươi còn ngăn cản, thì ngươi cũng chính là địch nhân của ta. Nghe mấy lời này, Tần Trần đột nhiên cười lạnh lên tiếng nói, ngươi nghe ai nói Hoành Thiên Kiêu là do ta giết? Thực ra ta cũng rất muốn giết hắn, thế nhưng mới chỉ đánh nổ nát một cánh tay thôi, mà hắn đã sợ hãi thi triển ra độn không phù chạy trốn rồi, thật không nghĩ tới là tên này lại nhát gan như vậy. Nghe được lời này, Hoành Vô Kỵ cũng không có xuất thủ nữa, mà nhíu mày nhìn về phía Tần Trần, bởi vì hắn biết, bản thân có đưa cho nhi tử một tấm độn không phù, với uy lực của tấm phù này thì đừng nói là Tần Trần, cho dù là võ vương cường giả xuất thủ cũng khó lòng đem nhi tử của mình lưu lại được. Trong khi tất cả mọi người còn đang tập trung vào chuyện của Hoành Vô Kỵ, thì đúng lúc này, Hàn Băng Vương liền lao ra, hướng một quan cầu đánh tới, hắn muốn nhân cơ hội này để chiếm đoạt đồ đạc trong quan cầu trước. Thân hình Hàn Băng Vương vừa lao ra, thì đám võ vương kia lập tức thanh tỉnh lại, cả đám vội vàng lao lên, tránh để cho một mình Hàn Băng Vương chiếm đoạt hết đồ đạc ở đây. Mặc dù rất nhanh làm ra phản ứng, thế nhưng bọn họ vẫn chậm hơn Hàn Băng Vương một bước. Lúc này, Hàn Băng Vương đã đến trước một quan cầu, bàn tay nâng lên mạnh mẽ vỗ xuống. Tức khắc một tiếng ầm vang lên, làm cho quan cầu rung động không thôi, theo đó là một khối ma tinh ở bên trong quan cầu hiện ra. Thế nhưng làm cho Hàn Băng Vương thất kinh là dưới một chưởng của mình cư nhiên lại không phá vỡ được phòng ngự của quan cầu này. Ngay sau đó, hai tiếng ầm ầm nữa liền vang lên, quay đầu nhìn sang thì đã thấy mấy tên võ vương kia đồng loạt công kích lên hai quan cầu còn lại. Tức khắc đồ đạc trong hai quan cầu này liền hiện lên, đó là một cái ngọc giản và một chiếc đỉnh cổ. Mặc dù nhiều người công kích như thế mà vẫn không thể phá vỡ được quan cầu, thế nhưng trong khoảnh khắc đó thì tất cả mọi người ở trên sân đều thấy rõ đồ đạc trong ba quan cầu này. Sau khi nhìn rõ đồ đạc trong quan cầu, Vô Song Vương đột nhiên lên tiếng cười to nói, xem ra vận khí của chúng ta cũng không tệ, thế nhưng ở đây có nhiều người như vậy, mà quan cầu cũng chỉ có 3 cái, như thế thì phải phân chia thế nào? Lời này của Vô Song Vương vừa nói ra, làm cho bầu không khí trên sân tức khắc trở nên căng thẳng, mấy tên võ vương của các vương triều vội vàng lui lại phía sau, ánh mắt cảnh giác nhìn đối phương, hiển nhiên lúc này ai cũng sợ bị người khác đánh lén, đến khi đó e rằng không có khả năng đi tranh đoạt nữa. Kéo giãn khoảng cách xong, lúc này Hàn Băng Vương mới quay sang hỏi Vô Song Vương xem hắn có cao kiến gì để phân chia không. Khóe miệng hiện lên nụ cười, Vô Song Vương liền đưa ra phương pháp, mà dựa theo cách làm của hắn thì mỗi người ở đây chỉ được chọn một quan cầu, sau đó viết xuống lựa chọn của mình, nếu ai có lựa chọn giống nhau thì sẽ tiến hành tranh đoạt quan cầu đó. Nghe Vô Song Vương nói vậy, mọi người liền liếc nhau nhíu mày, dường như đang suy nghĩ điều gì. Sau một hồi thì Kim Hoàng Vương của Đại Ly Vương triều lên tiếng, và theo như hắn nói, thì phương pháp này không tệ, thế nhưng ai có thể đảm bảo một khi tranh đoạt thất bại, thì đối phương sẽ không đánh chủ ý lên quan cầu khác, dù gì đây cũng là một cơ hội hiếm có, ai mà có thể nguyện ý bỏ qua một cách dễ dàng như thế được. Nội dung tập này đến đây là hết rồi, làm sao để đám võ giả ở đây đưa ra phương pháp tối ưu nhất để phân chia đồ đạc trong quan cầu, mọi người có thể vào danh sách phát cuối video để theo dõi tiếp nhé.